Trong cái livestream vừa rồi thì Sean cũng cập nhật đến, cái vụ, phải nói một cái tin mới nhất trong ngày hôm nay đó là quân đội Hoa Kỳ đã có một cuộc tấn công về những mục tiêu ở ISIS, xin lỗi, mục tiêu là ISIS, ở Trung Đông. Và cái bản tin như sau: lực lượng Mỹ đã tiến hành một cuộc tấn công nhắm vào cơ sở ISIS ở Syria để trả đũa vụ tấn công khiến cho 3 người binh sĩ Mỹ đã thiệt mạng. Tổng thống Donald Trump đã xác nhận là quân đội Mỹ đã tiến hành cuộc tấn công trả đũa nhằm vào các mục tiêu của ISIS ở Syria sau sau khi hai binh sĩ quân đội Hoa Kỳ và một thông dịch viên dân sự đã thiệt mạng trong một nhiệm vụ chống khủng bố. Các cuộc tấn công nhắm vào các cơ sở hạ tầng và kho vũ khí của ISIS nhằm phá vỡ và làm tê liệt hoạt động của chúng. Chúng tôi đang tiến hành một cuộc trả đũa rất nghiêm trọng, Tổng thống Trump tuyên bố trên Truth Social, nhấn mạnh cam kết của ông trong việc chống lại sự xâm lược của ISIS. Và đây là cái tweet của Tổng thống Trump, kính thưa quý vị. Ông nói là vì hành động giết hại tàn bạo của ISIS đối với những người lính Mỹ dũng cảm ở Syria, những người mà tôi đã đón thi hài về quê hương Mỹ trong một buổi tang lễ trang trọng hồi đầu tuần này, tôi xin tuyên bố rằng là Hoa Kỳ đang tiến hành một cuộc trả đũa rất mạnh mẽ, đúng như lời mà tôi đã hứa đối với những tên khủng bố sát nhân phải nên chịu trách nhiệm. Chúng ta đang tấn công mạnh mẽ vào các thành trì của ISIS ở Syria, một nơi đẫm máu và đầy rẫy vấn đề. Nhưng sẽ có một tương lai tươi sáng nếu như ISIS bị tiêu diệt. Chính phủ Syria do một người đang nỗ lực hết mình để đưa Syria trở lại thời kỳ huy hoàng, hoàn toàn ủng hộ hành động này. Tất cả những kẻ khủng bố đủ tàn ác để tấn công người Mỹ đều được cảnh báo. Các người sẽ bị tấn công mạnh mẽ hơn bao giờ hết nếu các người bằng bất kỳ cách nào tấn công hoặc đe dọa Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ. Đó là lời tweet của Tổng thống Trump vào khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ trước đây, kính thưa quý vị. Và ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Pete Hegseth cũng đã tweet lên. Ông nói là sáng nay, lực lượng Hoa Kỳ đã bắt đầu chiến dịch Hawkeye Strike tại Syria nhằm tiêu diệt các chiến binh, cơ sở hạ tầng và kho vũ khí của ISIS, đáp trả trực tiếp cuộc tấn công nhằm vào lực lượng Hoa Kỳ đã xảy ra vào ngày 13 tháng 12 tại Syria. Đây không phải là sự khởi đầu của một cuộc chiến, mà là lời tuyên bố trả thù. Hoa Kỳ dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Donald Trump sẽ không bao giờ do dự và không bao giờ lùi bước trong việc bảo vệ người dân của mình. Như chúng tôi đã nói ngay sau cuộc tấn công tàn bạo, nếu các người nhắm vào mục tiêu của người Mỹ ở bất cứ nơi đâu trên thế giới, các người sẽ phải sống phần đời ngắn ngủi, đầy lo sợ của mình trong sự truy lùng, tìm kiếm và tiêu diệt không khoan nhượng của Hoa Kỳ. Hôm nay, chúng tôi đã truy lùng và tiêu diệt kẻ thù của mình rất nhiều tên và chúng tôi sẽ tiếp tục. Đó là lời tweet của ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Pete Hegseth, kính thưa quý vị. Đúng là những cái lời tuyên bố rất là dứt khoát, thưa anh Huy. Rất là dứt khoát, trái ngược với thời chính quyền ông Joe Biden đã để cho cái chuyện 13 binh sĩ Hoa Kỳ thiệt mạng mà không có một cái sự giải thích nào, không có bất kỳ ông tướng lĩnh nào đã từ chức, cũng như là ông Joe Biden cũng không bao giờ đưa ra lời xin lỗi. Mà đáng chê trách hơn hết là không có một tên khủng bố nào đã phải đền mạng, thưa anh. Nó rất là trái ngược với những gì mà chúng ta đang thấy hiện nay trước mắt của chúng ta dưới thời chính quyền Tổng Trump nhiệm kỳ 2. Thì đúng Son, đây là cái cách mà rất là Tổng thống Trump, thưa quý vị. Tại vì nhất là Tổng thống đã nói rồi, nếu mà cứ ai, kể cả nhất là tổ chức khủng bố, mà ảnh đụng chạm đến những người dân của Hoa Kỳ, đụng chạm những người lính của Hoa Kỳ, thì sẽ phải trả giá rất là lớn, bất cứ anh ở nơi đâu và ở khi nào, và ở nơi nào. Thì đây là những cái lời mà như ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh đã nói đó, là đây là những cái sự trả thù mà đối với những cái tổ chức khủng bố, khi nào mà nghĩ là mà đụng tới những người dân Hoa Kỳ và đụng tới những cái quân nhân của Hoa Kỳ, trong đó có 2 quân nhân và một người thông dịch viên, thưa quý vị, thì ngày hôm nay phải trả giá và còn nữa chứ không phải không, thưa quý vị. Đó là ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh cũng đã nói, và Tổng thống Trump cũng đã đưa một cái tweet cũng rất là rõ ràng. Và đây là không phải là cuộc chiến tranh, mà đây là cái cách mà để trả thù lại cho những ai mà dám đụng chạm tới người Mỹ, thưa quý vị. Đây là cái sự bảo vệ của quân dân Hoa Kỳ như thế nào, Son? Đây là dưới thời Tổng thống Trump. Tại sao cái thời trước chúng ta sẽ thấy khi nào mình có những quân mà nhập ngũ đó thì rất là ít, nhưng mà bây giờ thì với thời Tổng thống Trump thì rất là đông những cái quân nhân của Hoa Kỳ đã tình nguyện vào quân đội của Hoa Kỳ để làm cho đất nước Mỹ hùng mạnh trở lại. Và đặc biệt nhất, quân lực của Hoa Kỳ là cái quân lực thiện chiến nhất trên thế giới, mà hiếm có ai mà muốn đụng tới quân lực của Hoa Kỳ. Thì đó là một cái message rất là rõ ràng và rất là mạnh mẽ của Tổng thống Trump, để cho tất cả những kẻ thù của Mỹ thấy là anh không nên đụng tới người Mỹ và đụng tới quân nhân của Hoa Kỳ, thưa Son và tất cả quý vị.
Cảm ơn anh Uy rất rất là nhiều. Chắc là chúng ta phải xem qua một cái phóng sự sau đây, kính thưa quý vị. We begin tonight with President Trump's response to last week's killing of 2 American service members and a civilian interpreter in Syria. Secretary of War Pete Hegseth calls new airstrikes tonight in Syria a declaration of vengeance against ISIS terrorists. We have Fox team coverage on the breaking story. Trey Yanks is in Tel Aviv with reaction to the strikes, and Chief National Security Correspondent Jennifer Griffin starts us off with what we know here in Washington. Good evening, Jennifer. Good evening, Brett. A senior U.S. official tells Fox the U.S. military has struck more than 50 ISIS targets in the past 2 hours following the president's order to, quote, hit them hard after the killing of 3 Americans Saturday, 2 members of the Iowa National Guard and their civilian translator by a member of the Syrian security forces. U.S. Central Command launched a massive strike on dozens of ISIS targets in an operation called Operation Hawkeye Strike. Iowa is the Hawkeye state. The strikes took place at multiple locations across Syria. The targets include ISIS infrastructure and weapons storage sites. Pentagon Chief Pete Hegseth tweeted, quote, "This is not the beginning of a war. It is a declaration of vengeance. The United States of America under President Trump's leadership will never hesitate and never relent to defend our people." Một cái câu nói rất là hay từ ông Bộ trưởng Chiến tranh. Không bao giờ lùi bước và bảo vệ người dân của mình. Đúng là nếu như mà quý vị nào mà đang ở trong quân đội thì nghe một vị chỉ huy cấp cao, tổng tư lệnh là Tổng thống Trump. Nhưng mà chỉ huy cấp cao rõ ràng là ông Pete Hegseth, mà kể cả anh hùng cao cũng là thứ trưởng của một bộ hải quân, đúng không ạ? Đúng rồi. Thì nghe những cái lời lẽ này từ cấp cao của mình, những vị lãnh đạo của mình cũng khiến cho mình yên tâm phần nào. Là họ lúc nào cũng có cái sự yểm trợ sau lưng mình để mà mình có thể có những cái nỗ lực để mà thi hành cái nhiệm vụ của mình ngoài xa trường. Bản thân của Son cũng từng ở trong quân đội, thích nhất là những vị lãnh đạo, những người cấp cao mà có một cái những cái quyết định hoặc mệnh lệnh rất là dứt khoát và quyết liệt như thế này và bảo vệ quân đội của mình. Nhưng mà vừa rồi thưa anh Huy, cũng có một cái bản tin là Hoa Kỳ cũng đã đồng ý bán hoặc là chuyển giao một cái số vũ khí rất là lớn cho Đài Loan. Thì anh có nghĩ là qua những cái cuộc tấn công vừa rồi ở vùng Trung Đông đó, chúng ta đã thấy là Hoa Kỳ đã tấn công vào Iran và ngày hôm nay thì đã tấn công vào Syria. Thì điều này có nghĩa như thế nào thưa anh? Có phải chăng đây là một cái thông điệp muốn gửi đến những đối thủ của Hoa Kỳ và đặc biệt là Trung Cộng? Chớ có vội mà làm ẩu thưa anh để mà tấn công Đài Loan. Anh có nghĩ như vậy không? Cảm ơn Son. Đây là những cái message, giống như Son nói, là những cái điều báo trước cho China thấy là phải cẩn thận, không có đơn giản mà đụng tới những cái đối tác và đồng minh của Hoa Kỳ. Nhất là anh đi chiếm lĩnh một cái quốc gia thực sự Hoa Kỳ mà nói tấn công thì cũng đúng nhưng mà cũng không đúng, tại vì đây là những cái nhiệm vụ mà như ông Pete Hegseth nói, đây không phải là cuộc chiến tranh. Đây là những cái nhiệm vụ mà Mỹ phải trả thù để cho những tổ chức khủng bố mà làm ảnh hưởng đến người dân của Hoa Kỳ, đặc biệt nhất là 2 quân nhân vệ binh quốc gia từ Iowa cũng như một người thông dịch viên, thưa quý vị, đã mất đi trong cái cuộc mà của bên Syria rồi. Mà chính Tổng thống Trump cũng như ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh cũng đã có mặt ngay tại sân bay, thưa quý vị, để đón 2 cái người lính này về trong một quan tài như vậy. Thì đây là một cái điều rất là hiếm, một cái người tổng thống nào mà đi làm những điều này, thưa Son. Đây là những cái quân nhân mà cấp nhỏ đó, thưa quý vị, chứ không phải những quân cấp lớn nữa, nhưng mà đã trực tiếp như là thấy Tổng thống Trump và ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh rất là care từng cái sinh mạng của người dân Hoa Kỳ. Cho nên để cho Trung Cộng thấy cũng như những tổ chức khủng bố thấy là tất cả những cái mạng sống và những cái người Hoa Kỳ là đều đáng giá hết. Anh không được quyền đụng tới, mà anh đụng tới anh phải trả một cái giá rất là nặng và anh không thể nào ngờ được, và rất là nhanh. Anh bất cứ ở nơi đâu, ở nơi nào thì Hoa Kỳ cũng sẽ cho anh trả giá nếu anh dám đụng tới người dân Hoa Kỳ. Đó là một cái mệnh lệnh lớn, và cũng là một cái người như Son nói đó, một người trong quân đội thì chắc chắn sẽ rất là thích những người quân lính, những người thấy những cái lãnh đạo của mình, đúng không? Những người cấp trên của mình mà luôn luôn lo lắng và dứt khoát với lại kẻ thù là không ai được đụng tới quân dân của tôi. Thì đây là một cái điều cũng làm mình là người dân Mỹ cảm thấy là mình cũng được yên tâm, sẽ được bảo vệ tốt hơn, và cũng như Son nói, như ở Afghanistan như vậy, 13 quân nhân mà cái gần như là mất đi, có thể nói là mình không biết dùng cái từ gì hơn nữa, tức là không có một cái lời giải thích nào hết, không có một cái lời xin lỗi, mà cái thể chết là oan mạng đó, thưa Son, mà không có một cái kế hoạch gì hết. Trên đó là những cái sự khác biệt giữa thời Tổng thống Trump và thời Tổng thống Biden. Kể cả thời Tổng thống Biden cũng như vậy, có một vài lần tổ chức khủng bố tấn công những cái quân nhân của Hoa Kỳ,
thì cũng lên án mạnh mẽ thôi, nhưng mà sau đó đâu vào đó, rồi người ta cũng tiếp tục làm nữa và còn bắt cả con tin nữa. Nhưng mà đối với Tổng thống Trump thì không có chuyện này xảy ra, thưa quý vị. Dưới thời Tổng thống Trump và ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Pete Hegseth rất là mạnh mẽ để cho đối thủ, để cho kẻ thù và cho những tổ chức khủng bố, và kể cả những cái message đến từ kể cả bên Trung Cộng cũng không nên là dòm ngó đến Đài Loan, hoặc là một ngay sân sau của Hoa Kỳ là Venezuela cũng như vậy. Cũng là một cái nơi mà hiện bây giờ Hoa Kỳ muốn cho Nga và kể cả Trung Cộng thấy được cái sức mạnh của Hoa Kỳ với sự dứt khoát của Hoa Kỳ. Không có ai có thể quyền mà là làm cho những cái sự ảnh hưởng tới an ninh quốc gia của Hoa Kỳ, ảnh hưởng đến người dân của Hoa Kỳ và ảnh hưởng đến quyền lợi của Hoa Kỳ. Thì nơi đó Tổng thống Trump và nội các của ông cũng sẽ đáp trả một cách rất là đích đáng, thưa Son và tất cả quý vị. Chính xác, thưa anh, Son rất là tâm đắc khi mà anh nói là sinh mạng của bất kỳ binh sĩ Hoa Kỳ nào cũng đều đáng giá. Cho dù là có phải là binh nhất, binh nhì hay là trung sĩ, hạ sĩ gì đó, không phải là cấp tá, cấp tướng quý vị, vẫn là đáng giá. Và Tổng thống Trump, như quý vị thấy trên cái đoạn phóng sự lúc nãy, chính ông cũng đã ra tận nơi để mà tiếp đón thi thể của hai vị binh sĩ này. Đây, Tổng thống Trump đứng hàng đầu, quý vị thấy không? Giơ tay chào rất là nghiêm trang, không để cho bất kỳ ai ăn hiếp hoặc là lấy đi sinh mạng của người lính của mình. Nhưng mà trái ngược với đảng Dân Chủ thì hình như là họ không có cái câu này, mà họ chỉ nói là sinh mạng của người da đen mới đáng giá thôi. Họ không có cái câu sinh mạng của người binh sĩ nào cũng đáng giá. Đó là cái sự khác biệt mà chúng ta thấy được ở đây. Quý vị có đồng ý với quan điểm của anh Uy lúc nãy không ạ? Quý vị bấm số 1 nếu như quý vị nghĩ rất là hợp lý. Đó là những gì mà chúng tôi muốn tường thuật với quý vị trong cái bản tin buổi tối ngày hôm nay. Anh Uy có gì muốn bổ sung về cái cuộc không kích này không ạ? Trước khi mà chúng ta đi đến phần kinh tế thưa anh. Cảm ơn Son. Thưa quý vị, cái phần về ở Syria thế này nó còn nữa, thưa quý vị, là những cái khoảng chừng mấy chục cái mục tiêu cũng đã được những cái trái bom, những cái nơi mà hướng dẫn mà có thể chính xác để đến những cái nơi đó. Bên cạnh đó còn nếu bên kia mà không cái yên lặng không ấy thì Mỹ sẽ còn đáp trả mạnh mẽ hơn nữa, chứ không phải là như vậy, thưa quý vị. Cho nên là cho kẻ thù cũng như cho những tổ chức khủng bố thấy đó là không được đụng tới công dân của Hoa Kỳ, không được đụng tới người dân của Hoa Kỳ, không được đụng tới những quân nhân của Hoa Kỳ, dù chỉ là một mạng sống rất là giá trị đối với người Hoa Kỳ. Cho nên đây là một cái điều Tổng thống Trump một lần nữa, cũng như ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh, đưa một cái message, đưa một cái thông tin, đưa một cái lời nhắn nhủ rất là quan trọng, mạnh mẽ và dứt khoát. Sẽ không có chấp nhận bất cứ cái điều gì mà làm ảnh hưởng đến người dân của Hoa Kỳ, như quân dân của Hoa Kỳ. Và những cái nơi không những là tại Syria, mà nhiều nơi những tổ chức khủng bố ở tại Trung Đông phải quá đau, phải nhìn kỹ, tại anh không thể nào trốn tránh đi được. Tất cả những lực lượng của Hoa Kỳ mạnh mẽ nhất sẽ đáp trả một cách thích đoán, mà có thể nói là nó sẽ rất là nặng nề nếu mà anh không dừng lại những cái sự mà ảnh hưởng người dân Hoa Kỳ. Và cũng trong cái chương trình này thì Tổng thống Trump và ông Pete Hegseth những ngày vừa qua cũng đưa ra một cái thông điệp rất là đặc biệt, có thể nói lần đầu tiên, thưa Son, trong những suốt 5 tháng vừa qua, những cái check đang on the way trong cái dịp lễ Giáng sinh năm nay, lần đầu tiên với hơn 1.45, gần 1,5 triệu một quân nhân của Hoa Kỳ đó Son, sẽ có nhận được một cái check, đó là 1.776 đồng. 1.776 đồng. Nó là kỷ niệm, thưa quý vị, đó là ngày thành lập quốc gia của Hoa Kỳ. Và năm tới là năm 2026, cũng là năm kỷ niệm 250 năm ngày thành lập quốc. Thì tất cả quân nhân của Hoa Kỳ trong đợt này sẽ được nhận món quà Giáng sinh đặc biệt từ Tổng thống Trump cũng như ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh, là sẽ gửi đến mỗi quân nhân sẽ nhận được 1.776 đô la để nói lên cái sự cảm ơn của chính phủ Hoa Kỳ, nội các cũng như người dân của Hoa Kỳ, những người đã phục vụ và những người đã hy sinh cho quốc gia, cho dân tộc và để bảo vệ cái sự hòa bình, thịnh vượng cho Hoa Kỳ cũng như trên toàn thế giới. Đó là cái sự rất là đáng giá, và đây là lần đầu tiên một tổng thống mà có làm điều này và nghĩ đến những người quân nhân và đã lo chăm sóc từ quân nhân, từ gia đình người quân nhân để chúng ta có được một đời sống tốt đẹp tại Hoa Kỳ này, thưa Son. Và một lần nữa, số tiền rất là đáng giá 1.776 đô la sẽ đang trên đường đến những cái quân nhân của Hoa Kỳ. Đến gần 1.5 triệu người sẽ được nhận trong những quân nhân Hoa Kỳ trong đợt này, thưa Son và tất cả quý vị. Chính xác thưa Nuôi. Quý vị thấy không? Đây là hai binh sĩ đã tử trận tại Syria trong một cái cuộc đánh lén, đánh du kích, phục kích từ phía khủng bố. Và Tổng thống Trump cũng như là những quan chức cấp cao của Hoa Kỳ đã ra tận nơi để mà tiếp đón thi hài của hai vị binh sĩ này trở về nhà. Được các binh sĩ khác khiêng cái hòm như thế này, một cái nghi thức rất là nghiêm trang quý vị. Đây là cái truyền thống của Hoa Kỳ. Đủ nói lên một điều là họ rất là tôn trọng những cái sinh mạng bất kỳ binh sĩ nào. Và đi xa hơn nữa, như Nui vừa mới chia sẻ với quý vị, đó là ông Pete Hegseth
vừa rồi, xin lỗi Tổng thống Trump chứ, đã có chia sẻ và phía sếp chỉ là chuyển lời thôi, Đúng rồi. đã, chấp nhận đưa ra một cái bonus là $1.776. Chúng ta hãy theo dõi cái phóng sự sau đây, kính thưa quý vị. Christmas checks for U.S. troops. The White House announcing what they're calling a warrior dividend that's going to service members this Christmas. It's a bonus $1,776 for more than 1.4 million service members. They came up to me, it was $1,775. So I said, well, let's add a dollar to it. I think we can find that. And Họ đã đề xuất với tôi là $1.775, nhưng mà tôi nói thôi cho thêm $1 nữa đi, cho thêm $1 nữa đi, cho nó thành 1.776. Để làm chi? Để mà nó tròn cái ngày sinh nhật của nước Mỹ, kính thưa quý vị. Tại vì sinh nhật của nước Mỹ là năm 1776, đó là cái năm mà July 4 đó quý vị, tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ đó, chính thức được độc lập, rời khỏi cái bàn tay của đế quốc Anh. very simple. We've had a military that, in my opinion, by other presidents, was not treated well. They're incredible. They're our finest people. Members of Congress note that Tổng Trump nói là và vì vậy cho nên là tôi nói là hãy thêm $1 nữa đi. Tôi nghĩ là chúng ta có thể tìm được số tiền đó và rất đơn giản. Chúng ta có một quân đội mà theo ý kiến của tôi, dưới thời các tổng thống khác đã không được đối xử tốt. Họ thật là tuyệt vời. Họ là những người tốt nhất của chúng ta. Và cái điều này nói lên tất cả thưa anh Huy. Tổng thống Trump đã đồng ý với chúng ta là dưới thời ông Joe Biden, họ đối xử quân đội rất là, phải dùng cái từ là tồi tệ, nếu như mà không muốn nói là không được tốt đẹp cho lắm. Tại vì như thế nào? Thứ nhất là không có cái sự giải thích khi mà 13 quân nhân bị chết, và đây là một cái điều rất là lớn như quý vị, một cái vấn đề lớn trong quân đội Hoa Kỳ. Những nước khác thì mình không biết, nhưng mà đối với nước Mỹ đó, tại vì Sean đã từng phục vụ rồi Sean biết, khi mà đi những cái chiến hạm mà chỉ có một thủy thủ mà rơi xuống dưới biển thôi, thì cái ông đại tá đó hoặc là ông thiếu tướng đó sẽ phải giải thích rất là nhiều với cấp trên của mình. Có thể là nhiều khi có thể là bị cắt chức nữa. Cái vấn đề nó rất là nghiêm trọng quý vị, chứ không phải là đùa giỡn với một sinh mạng đâu. Đó, thì 13 sinh mạng đã mất mà không có một lời giải thích gì hết. Thứ hai nữa là trong cái đại dịch Covid, họ ép những quân nhân là phải đi chích ngừa. Nếu như mà không chích thì phải bị đá ra khỏi lính. Tiếng Anh nó gọi là kick out of the military đó quý vị. Bị đá ra khỏi lính. Rất là nhiều người đã bất mãn tại vì họ nói là cái thân thể của tôi thì tôi có quyền được chọn lựa, tôi có quyền quyết định muốn chích hay là không chích. Nhưng mà họ bị ép quý vị. Và vì lý do đó có rất là nhiều người bất mãn là phải xuất ngũ, phải tự ý xuất ngũ hoặc là đã bị cho rời khỏi quân đội. Đó. Thì anh Uy nhận xét như thế nào về cái câu nói của Tổng thống Trump vừa rồi? Thưa đúng Xuân, tại vì Tổng thống Trump là một người rất là yêu quý và có thể nói là ổng rất là tôn trọng cái sự mà hy sinh của những người quân nhân đó Son. Là phải chịu hy sinh rất là nhiều khi chúng ta qua nhập quân ngũ. Không những hy sinh về cái tính mạng mình không đâu, chỉ biết chuyện này xảy ra khi chúng ta ra chiến trận. Thứ hai là cái cách sống xa gia đình. Rất là khó thưa quý vị, không đơn giản đâu, nhất là người Mỹ. Mình thấy những dân dân khác thì nó khác, nhưng mà đối với người Mỹ, người ta sống trong một cái chế độ tự do thoải mái, tiền bạc đầy đủ, công ăn việc làm ổn định, thì ta đi vào trong quân ngũ nó tao mất rất là nhiều quyền lợi. Tuy là khi nào mình được, sau khi này mình ra, đương nhiên mình phải có những quyền lợi của mình riêng, nhưng mà trước đó chúng ta đã mất rất là nhiều quyền lợi để chấp nhận hy sinh, để đóng góp cho quốc gia, cho dân tộc. Thì Tổng thống Trump rất là trân trọng từng cái tấm lòng đó, cho nên ông luôn luôn lo lắng cho những quân nhân của Hoa Kỳ, luôn luôn lo lắng cho từng cái sinh mạng của mỗi người dân. Như John nói lại đó, là 13 quân nhân ở tại Afghanistan không những là mất không đâu, nhưng mà một cái kho vũ khí rất là lớn, John, hàng tỷ đô la mà lọt vào tay của lại tổ chức khủng bố. Thì nó sẽ hại biết bao nhiêu là cái công dân của Hoa Kỳ, biết bao nhiêu là những cái người quân lính của Hoa Kỳ mà đang còn trú đóng ở tại miền gọi là Trung Đông đó, John. Có nhiều quốc gia, tại vì cái tổ chức khủng bố này nó liên kết với nhau ở tại miền Trung Đông. Một quân nhân Hoa Kỳ là vẫn có tiếp tục có mặt ở tại Trung Đông, cho nên đây là một cái sự rất là nguy hiểm từ quý vị. Không những chỉ là 13 đâu, những vũ khí đó nó có thể làm tới 130 hoặc là 1.300 người mình mà không bao giờ biết được hết thưa quý vị. Cho nên đây là một cái điều mà Tổng thống Trump nói, sự khác biệt giữa thời Tổng thống Trump ông lo cho quân đội với thời Tổng thống Biden, ông chỉ nói thôi mà ông không có làm. Mà nhất là khi mà rút quân đi đó, có thể nói là đó là một cái nỗi nhục của quân đội Hoa Kỳ, Son. Không những là cho người dân Hoa Kỳ mà cho trên toàn thế giới thấy nước Mỹ không có bảo đảm được cái
cái nơi mà mình đã hứa và rút quân ra một cách vội vã mà không có một cái chiến lược, không có một cái kế hoạch gì hết, mà để nhiều người dân người quân nhân Hoa Kỳ phải mất đi. Bên cạnh đó cái uy tín của Hoa Kỳ cũng bị mất đi rất là nhiều trong cái đợt đó, thưa Son và tất cả quý vị. Cho nên một lần nữa đây là một cái cơ hội mà chúng ta sẽ thấy được cái sự khác biệt với nhau, và tổng thống Trump một lần nữa cùng với quân đội của ông, chưa có tổng thống nào làm điều này, thưa quý vị. Một cái món quà Giáng sinh rất là ý nghĩa, tuy nó không có quá nhỏ nhưng cũng không có quá lớn, thưa quý vị. Nhưng mà nói đến cái sự là để ý tới quân nhân của Hoa Kỳ giữa chính quyền tổng thống Trump và nội các của ông, và đặc biệt nhất là cá nhân của ông đã nghĩ đến và nhớ đến từng quân nhân và chăm sóc cho người quân nhân và chăm sóc cho kể cả những cái người gia đình của người quân nhân đó. Cho nên Son thấy trong những ngày tháng vừa qua có ký một tổng thống Trump cũng mới vừa ký một cái ngân sách đó là hơn gần 1.000 tỷ đô la cho cái năm 2026 đó Son và tất cả quý vị. 900 mấy chục tỷ, thưa quý vị, trên dưới 1.000 tỷ đô la cho cái ngân sách quốc phòng của năm 2026, mà trong đó cũng đã dành một số tiền khá để dành cho những quân nhân và những người thân của quân nhân đó, để giúp cho người dân đó yên tâm để ra chiến trường làm sao bảo vệ đất nước một cách tốt nhất cũng như bảo vệ thế giới này. Đó là cái sự khác biệt giữa tổng thống Trump cũng như ông Pete Hegseth là bộ trưởng bộ chiến tranh cũng như nội các của ông. Cũng trong đó chúng ta có thứ trưởng Hồng Cao của bên Bộ Hải quân, cũng là trong những cái sĩ quan cao cấp trong chính quyền của tổng thống Trump hiện bây giờ. Mà Nguyễn hy vọng đây là những cái cách mà hiện bây giờ bên Hải quân cũng rất là quan trọng trong những cái đợt mà những cuộc chiến này, và đặc biệt hơn hết đó, thưa quý vị, là cái chính sách chuyển trục của Hoa Kỳ cho Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Thì sự đóng góp của ông Bộ trưởng Bộ Chiến tranh cũng như Thứ trưởng Bộ Hải quân Hoa Kỳ Hồng Cao của chúng ta cũng sẽ có những cái dấu ấn rất là lớn trong những ngày tháng kế đến, thưa Son và tất cả quý vị. Anh nói rất là chính xác. Là vì khi mà anh nói mà 13 binh sĩ của Hoa Kỳ ở Afghanistan đã hy sinh trong cái vụ nổ đó thì quân đội Hoa Kỳ đã mất rất là nhiều uy tín. Không những vậy mà đối với cá nhân của các binh sĩ đó thì nó ảnh hưởng đến cái danh dự nữa, thưa anh. Đúng rồi. Cái danh dự của một người lính đã bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và đó cũng là cái lý do mà vì sao mà ông Putin, theo nhiều chuyên gia suy đoán, đó là lý do vì sao Putin đã mở cuộc tấn công vào Ukraine chỉ sau vài tháng đó thôi, thưa anh Huy. Là vì họ đã thấy là chính quyền của Joe Biden là quá yếu kém, quân đội Hoa Kỳ là không dám làm gì hết. Cho nên là họ mới làm điều đó. Và nếu như mà Tổng thống Trump, chính quyền của ông tại vì vào thời điểm đó thì chắc chắn là sẽ không xảy ra cuộc chiến đó đâu. Và ngay cả ông Putin đã xác nhận với điều đó rồi trước mặt Tổng thống Trump. Anh thấy có đúng không ạ? Đúng Son, hoàn toàn đúng. Câu nói của Son nhận xét rất là chính xác, thưa tất cả quý vị. Cái cuộc chiến tranh mà của Nga và Ukraine chắc chắn sẽ không xảy ra nếu Tổng thống Trump vẫn là tổng thống thời đó. Và như Son nói là Nga sẽ không bao giờ tấn công mà tấn công cũng như xâm lược Ukraine. Mà nếu mà chính quyền của Tổng thống Mỹ mà đứa đó Tổng thống Trump và quân đội của Mỹ dứt khoát và rõ ràng thì sẽ không có cuộc chiến tranh này, thưa quý vị. Cho nên là quý vị sẽ thấy người ta thường hay dùng cái câu, người Việt mình hay dùng câu là coi mặt đặt tên đó Son. Cho nên là ông Putin, ông này là ông là háo chiến mà ông là một người mà có thể nói là trưởng của KGB hồi trước nữa mà. Cho nên là ông nhìn thấy cái tổng thống Biden có thể nó gần như mình không dám nói là không nói yếu kém, không gọi là nhu nhược đó, chỉ nói thôi chứ không có dám hành động. Cho nên là ông đó ra quân tấn công mà nước Mỹ cũng chỉ nói phản đối rồi đưa tiền rồi cung cấp vũ khí chứ đâu có dám làm gì đâu. Cho nên đây là một cái điều tại sao mà cuộc chiến tranh nó xảy ra. Mình không muốn đổ hết tội cho tổng thống Biden, nhưng mà thật sự cái câu chuyện nó xuất phát từ đó, và cũng là cái lúc mà cho nên nhớ là sau cái cuộc mà rút quân mà thảm bại tại Afghanistan, không có một cái đường lối, không nó mất trật tự, mà không có một cái gì mà nói lên cái quân lực mà hùng mạnh nhất của thế giới ở tại Afghanistan, thì bà phó tổng thống Kamala Harris đi đàm phán và nói chuyện ở biên hướng Âu Châu. Không biết nói kiểu gì mà sau khi nói xong xuôi về là Nga tấn công luôn bên Ukraine luôn. Thì chúng ta có thấy cái sự yếu kém, cái sự lãnh đạo và không có cái sự dứt khoát, và nhất là cái lực lượng quân đội của Hoa Kỳ không có một cái gọi là một cái người chỉ huy mà nó có được có oai phong đó, để cho những cái kẻ thù hoặc là đối thủ của mình không có dám hành động. Cho Nguyễn nghĩ đây là một cái điều đặc biệt, cái sự khác biệt giữa tổng thống Trump và tổng thống Biden. Nói lên cái sự dứt khoát rõ ràng, luôn luôn bảo vệ cái quyền lợi của người dân Hoa Kỳ, luôn luôn bảo vệ quân đội của mình, và muốn cho thế giới thấy là phải hòa bình, phải trong sức mạnh. Thì điều đó mới răn đe và mới cho kẻ thù và cho đối thủ thấy là không nên đụng tới người dân của Hoa Kỳ. Dù bất cứ là một người dân, một người lính nào của Hoa Kỳ, bất cứ nơi nào trên thế giới, thì anh không nên đụng tới. Anh đụng tới thì anh sẽ trả một cái giá rất là đắt, và cái giá đó nó sẽ đến với anh rất là nhanh, sẽ không có lâu. Và anh trốn bất cứ nơi nào, anh hay ở bất cứ nơi nào, thì những cái lực lượng của Hoa Kỳ sẽ cho anh trả giá một cái giá rất là đắt, thưa Son và tất cả quý vị. Một thông điệp rất hay, và ngay cả ông Bộ trưởng Chiến tranh đã nói chúng tôi sẽ
truy lùng bạn. Cho dù bạn ở bất cứ nơi nào trên thế giới, chúng tôi sẽ truy lùng bạn. Và quý vị có đồng ý với quan điểm của anh Uy không ạ? Những gì mà anh vừa mới chia sẻ, quý vị bấm số 1, hãy tham gia chương trình bình luận tin tức trực tiếp với anh em chúng tôi. Quý vị hãy ra ý kiến đi nào. Quý vị thấy như thế nào? Quý vị đồng ý hay là không đồng ý? Đồng ý thì bấm số 1, không đồng ý thì bấm số 2. Lúc nãy anh nói cái câu xem mặt đặt tên hả? Coi mặt đặt tên. Coi mặt đặt tên. Và cái câu này Son chưa nghe. Son chỉ nghe là coi mặt mượn tiền thôi. Chưa bao giờ nghe cái câu này cả. Nhưng mà chắc chắn là anh nói là đúng đó. Ok, chúng ta hãy tiếp tục để xem coi ông Bộ trưởng Chiến tranh nói gì nữa nha quý vị. Members of Congress note that this was already in the works on Capitol Hill. The payouts, roughly around $2.6 billion, will be a one-time basic allowance for housing supplement to all eligible service members. Secretary of War Pete Hegseth said the money will be tax-free. More than 1.45 million service members will, in the coming days, receive a one-time tax-free bonus of $1,776. This has never happened before. Every member of our military, E1 to 06. We're calling it the Warrior Dividend. And a White House official telling us that those checks are already being processed. Vậy là những cái tấm check này đã được process rồi. Các binh sĩ của Hoa Kỳ sẽ nhận được trước ngày Noel như là lời hứa của Tổng thống Trump, kính thưa quý vị. Ông Pete Hegseth vừa mới nói là hơn 1.45 triệu quân nhân sẽ nhận được khoản tiền thưởng một lần miễn thuế. Miễn thuế nha quý vị. Không bị trừ thuế. Không bị trừ thuế. Trời quá đã. Trị giá $1.776 trong những ngày sắp tới. Công nhận là Tổng thống Trump tuy là ông đã lớn tuổi rồi nhưng mà ông cái trí óc của ông cũng rất là nhanh nhẹn đúng không anh Huy? Yes. Khi mà nội các đề xuất là 1.775 thì ông nói ủa thôi cho thêm 1 đồng nữa đi thành 1.776. Mà ông còn nhớ được là sinh nhật của Hoa Kỳ là năm 1776 thì Son cũng rất là đáng khen cho cái trí nhớ của ông. Rất là lanh lẹ, không giống như ông Biden là người ta nói sao là ông auto pen thôi chứ không có nói nhiều. Bộ trưởng nói thêm là điều này chưa từng xảy ra trước đây. Mỗi thành viên trong quân đội của chúng ta từ cấp bậc E1 cho đến O6, có nghĩa là cấp bậc đại tá đó quý vị. Chúng tôi gọi đó là khoản thưởng dành cho những chiến binh. Warrior Dividend, dành cho những chiến binh. Đó là nghe tận miệng của ông Pete Hegseth thì đây không còn là fake news nữa. Rõ ràng đây là một cái tin chính thống và xin chúc mừng những quân nhân Hoa Kỳ đang tại ngũ. Năm nay có thêm $1.776 để mà ăn xài không tính thuế, có thể tha hồ đi Teletron shopping. Ok, anh còn gì muốn bổ sung đúng không ạ? Trước khi mà chúng ta đi đến cái bản tin tiếp theo. Chắc mình bước qua cái bản tin tiếp theo, nhiều cái chương trình nữa nhưng mà sợ thời gian nó nhiều quá, tại cái cung cấp về cái kinh tế nó rất là quan trọng. Son có nhiều cái điều rất là hay mà năm 2026 Tổng thống Trump và nội các của ông sẽ tập trung vào cái nền kinh tế để làm sao như thế nào, để làm sao kéo được cái sự mà gọi là lạm phát đó Son, nó xuống nhiều, nhất là cái chi phí người dân phải thấp, cái tiền phải trong túi người dân nhiều hơn so với những công ty lớn như thế nào thì chúng ta sẽ thấy cái tiền thuế năm này có thể nói là lần đầu tiên trên cái lịch sử của Hoa Kỳ, người dân Hoa Kỳ sẽ nhận lại cái tiền thuế nhiều nhất cho mỗi gia đình của chúng ta. Đây là cái đợt mà Tổng thống Trump cùng với nội các ông hứa là sẽ làm điều này để đem tiền bỏ vào túi người dân nhiều hơn. Dân giàu thì nước mạnh, thì bắt đầu năm 2026 chính phủ cũng như nội các của Tổng thống Trump sẽ làm sao cho dân Mỹ có nhiều tiền hơn thì chúng ta phải chờ, sẽ cùng chúng ta cùng chia sẻ với nhau ngay từ phần kế tiếp thưa Son và tất cả quý vị. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu quý vị thích chương trình này, xin hãy bấm nút like, subscribe hoặc là follow và đừng quên bấm nút chuông để có thông báo mỗi khi Son Lê ra video mới. Và đừng quên hãy xem những video khác của Son Lê TV nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính mời quý cô chú anh chị vào trang nhà www.sonleyshow.com hoặc gọi điện thoại vào để mua sắm cho các mặt hàng rất tốt cho sức khỏe như là Hắc Sâm giúp tăng cường hệ miễn dịch, chống vi khuẩn và nâng cao sức đề kháng cho cơ thể. Hắc Sâm giúp điều hòa huyết áp, giúp máu huyết lưu thông, ngăn ngừa đột quỵ, tăng khả năng tập trung của trí não, chống mệt mỏi lao lực, giảm căng thẳng thần kinh, hỗ trợ điều trị bệnh mất ngủ, giảm lượng cholesterol, hỗ trợ điều trị bệnh tiểu đường, giảm lượng đường trong máu, ngăn ngừa tăng cân và giảm mỡ thừa trong cơ thể, giúp giải độc gan, phục hồi chức năng gan, phòng ngừa các bệnh về gan như viêm gan, gan nhiễm mỡ, xơ gan, hỗ trợ hạn chế sự phát triển của tế bào ung thư. Hắc Sâm giúp làm chậm quá trình lão hóa, thải độc, giảm nếp nhăn,
tăng sự đàn hồi và săn chắc cho da, kéo dài tuổi thọ. Sản phẩm này đã sẵn sàng được gửi đi ngay hôm nay. Sáng sớm thức dậy thấy đau nhức mình mẩy, mỏi cổ, đau vai, đau buốt thắt lưng. Đó là dấu hiệu cho ta biết tấm nệm đã mềm, không còn thích hợp với cơ thể nữa. Xin hãy gọi ngay cho Happy Too Easy để mua tấm nệm cao su cứng chống đau lưng. Nơi đây chúng tôi chuyên bán các loại nệm cứng được custom riêng cho người Á Châu, thoái hóa cột sống, lệch đĩa đệm hoặc loãng xương vì tuổi tác. Happy Too Easy đã phục vụ cộng đồng ở miền Nam California trên 26 năm qua. Nay chúng tôi có chương trình free shipping nệm trên khắp 50 tiểu bang Hoa Kỳ và financing không có tiền lời để có một ngày làm việc đầy năng lượng, tươi vui, trẻ khỏe. Tất cả bắt đầu từ một giấc ngủ. Đầu tư cho tấm nệm là đầu tư cho sức khỏe. Chúng tôi tọa lạc tại 14191 Beach Boulevard, Westminster, California 92683. Liên lạc hai số điện thoại 714 897 6100 hoặc 714 487 7889. SaigonSavory.com hoặc điện thoại 71. Sẵn sàng kiểm soát tương lai tài chính của bạn chưa? Chúng tôi là nhà sản xuất khô bò chính thống kiểu châu Á lớn nhất California và chúng tôi đang tìm kiếm các nhà phân phối đầy tham vọng, sẵn sàng thâm nhập vào thị trường đang bùng nổ này. Món khô đặc trưng của chúng tôi không chỉ là một món ăn nhẹ, nó là sản phẩm cao cấp được chế biến từ những công thức truyền thống, được hỗ trợ bởi cơ sở sản xuất lớn nhất tiểu bang. Với nhu cầu tăng vọt và đại lý phân phối giới hạn thì cơ hội thành công là rất lớn. Thật tuyệt vời cho những ai có tinh thần khởi nghiệp, muốn tìm kiếm tự do tài chính. Tại Sài Gòn Savory, chúng tôi cung cấp giảm giá độc quyền cho các nhà phân phối để bảo đảm bạn nhận được lợi nhuận tối đa mà bạn xứng đáng. Với sự tăng trưởng bùng nổ của các món ăn nhẹ cao cấp và ẩm thực châu Á, Sài Gòn Savory đang có vị trí hoàn hảo để mở rộng. Đừng bỏ lỡ cơ hội để trở thành một phần của câu chuyện thành công này. Xin liên lạc sales@saigonsavory.com hoặc điện thoại 714 225 6962 714 225 6962. Tại Precious Implant Dental Studio, chúng tôi chuyên về cấy ghép răng chất lượng cao với dịch vụ chăm sóc chuyên nghiệp sẽ giúp cho quý vị có một hàm răng chắc, khỏe và đẹp, giá cả phải chăng. Chúng tôi sử dụng thiết bị mới nhất và Zimmer Dental Implant để có kết quả tốt nhất, đáng tin cậy. Chúng tôi cũng cung cấp dịch vụ trong vòng 24 giờ cho những bệnh nhân ở xa, có sắp xếp đưa đón và chỗ ở. Quý vị hãy liên lạc số điện thoại 949 629 0103 949 629 0103.